Bà ơi, mận chín nhiều chưa? Cho vào 2 tí nha. Bà ơi, mấy cây chín nằm ở sau vườn đúng không? Mấy cây ngoài này còn xanh lắm. Cái này quả cũng to, còn mặt cao quá. Cái này ngọt ghê á. Quả không to nhưng mà rất ngọt. Ngọt ghê. Ở đây có cây mận cơm nhỏ ngon quá nè. Quả chín quá trời luôn. Mẹ ơi, con mới hái mận về nè. Ra đây gọt vài quả con với mẹ chấm muối ăn cho ngon nè. Mận bự lắm. Mận to ghê không? Mận này là con phải hái từng quả đấy. Con tha hồ ăn nè mẹ. Mẹ đi lấy muối đi, con gọt cho hai mẹ con ăn. Nè, quả này đỏ quá mà chín. Vậy là ăn được rồi chứ mà để chín quá nó mềm. Nhưng mà chắc mẹ thích ăn quả mềm đúng không? Tao phải thích ăn quả mềm. Nhìn như quả táo con luôn á. Nhìn như quả táo nhỏ nhỏ luôn nè. Để con lựa quả nào chín cho nó mềm cho mẹ ăn nhé. Nè, ngon không? Ngon. Một tí con với mẹ cắt kiểu này lấy hộp ra xong rồi ngâm nước mùa hè uống nè. Ngon lắm á. Không biết lúa nhà mình gần chín chưa mẹ? Đó bao mày đó. Chắc tầm khoảng 3 tuần tháng nữa là bắt đầu gặt được nha. Mùa này chắc là phải gặt để lấy rạ làm máy mẹ. Mẹ ăn chán chưa? Chán đẹp. Vậy đi lấy đồ con với mẹ bổ ra để làm mận ngâm nè. Là ăn mận ngâm. Mận to kìa. Nhiều nước quá. Vừa đủ. Giờ rửa sơ muối.
Mua giống lúa. Mua hết tuần này cái bắt đầu lúa là nó chỗ đều hết rồi nhỉ. Nay mưa mà đi đâm đó cua nhiều lắm. Nãy con đi lấy được hơn 10 mấy con ấy. Mận này ngâm nước uống ngon lắm nè, uống chua chua, ngọt ngọt. Nè, quả này bự quá trời. Cắt thế này thôi nhỉ? Đi đó mày cắt làm đúng rồi, vậy được rồi đó. Đó, cho được một lớp này cho lớp đường vô. Thì nó mới tan nhanh, nó thấm đều đường. Gấm. Ra được mỗi trái bí mà bị con ong chích cái đầu teo mắc cười ghê mày nhỉ. Rồi một hũ vậy là hai mẹ con thao hũ uống. Bây giờ con ngâm mấy ngày xong rồi để nó tan hết đường ra, xong rồi đem đi nấu sơ qua bắt đầu nó để được lâu. Mận còn lại cứ để ăn từ từ mày nhỉ. Chắc cũng phải 3-4 ngày là hết nhỉ. Cây mận nhà mình trồng chắc phải 2-3 năm nữa mới có quả này. Mận ngâm hôm nay ra nước ngon rồi nè mẹ ơi, chắc là đem đi nấu được rồi đó. Nước mận đây ngon lắm này mẹ ơi. Bây giờ cho vô nấu là được rồi nè. Nước đẹp ghê mẹ ơi. Đỏ lè lè luôn. Bây giờ đem đi nấu sôi nữa là xong á mẹ. Nó có thể thưởng thức. Còn bầu kim mai. Đây, con lấy 2 ly đá rồi đây. Giờ con với mẹ múc siro ra uống. Cái này mà để vào tủ lạnh đó mẹ là uống được lâu lắm. Đó. Mỗi cốc chỉ cho 2 cái này thôi là đủ uống rồi. Nè, mẹ uống đi. Vừa. Mẹ uống thử có vừa uống chưa? Để nó tan đá. Cái này lạnh lạnh nó mới ngon. Này vô. Nhìn như rượu luôn nhưng mà cái này là siro. Đây là siro đây. Ngon lắm. Đó con uống hết rồi. Chắc phải uống thêm ly nữa cho nó đã nha. Mẹ uống đi. Cái tí đó. Nè, công nhận ngon thật. Uống một ly thì sướng nha.